suy nghĩ về người đàn bà, đó là những người hay là khi nghĩ về người đàn ông, ai cũng nói về người chồng. Đàn ông như đàn như đồng, mà đàn ông không gan trong lòng, đàn ông thích bóng hồng. Xinh xắn phải là đàn bà, nét mặt giữa rừng hương hoa. Xấu xí là đàn ông, nét mặt như cây ngoài đồng. Đàn ông đêm ngày kiếm tiền, mà thiếu tiền xin vợ chuyện mía. Đàn ông sao quá nhiều niềm đau, đâm vào đau hơi cay đầu. Có đàn ông mới có đàn bà, mà đàn bà lẽ ra ta từ đó mới sinh ra. Hãy nói thuộc về đàn bà, xây nhà sẽ là đàn ông, đá bóng là của đàn ông, chân hàng chính là đàn bà. Đàn ông bia rượu suốt ngày, đàn ông hay đi lá giày, phải không em, phải không em? Ai đã là đàn bà cũng ước mình sẽ là đàn ông, nhưng ai đã là đàn ông không bao giờ muốn mình là đàn bà. Đàn ông phải là chủ nhà, mà sao lúc nào cũng sợ.